Xin chào các bạn, mình là đi, mình đến từ learningeslet.com. Hôm nay chúng ta sẽ vào thứ 7 từ vựng tiếng Pháp. À bord de l'avion, trên máy bay, safety on board, an toàn trên máy bay. En cas d'urgence, urgence là khẩn cấp, trong trường hợp khẩn cấp. En cas de changement de pression de l'air, pressurisation. Changement là thay đổi, pression là áp suất, pression de l'air là áp suất không khí. Trong trường hợp thay đổi áp suất không khí. En cas de dépressurisation en cabine, le masque à oxygène tombera automatiquement. Trong trường hợp mà thay đổi cái áp suất trong khoang, cái mặt nạ dưỡng khí sẽ rơi tự động. Il y a une sortie issue de secours, deux dans le compartiment avant et deux en avant, et deux dans le compartiment arrière, deux en arrière. Il y a aussi quatre sorties de secours sur les ailes. Có cái 8 cái cửa thoát hiểm. Sortie hoặc là issue de secours là cửa thoát hiểm. Hai thì nằm trong cái khoang phía trước, còn hai cái thì nằm ở khoang phía sau. Cũng có 4 cái cửa thoát hiểm ở cánh, N là cánh. En cas d'amérissage, les idées de sauvage se trouvent sous vos cercles et ne doit être gonflé que sur l'ordre de l'équipage. Trong cái trường hợp mà hạ cánh xuống biển thì những cái áo phao cứu hộ sẽ được tìm thấy ở dưới cái ghế của bạn và nó chỉ được làm phồng lên khi mà có cái mệnh lệnh của phi hành đoàn. Gonfler là động từ phồng. Pour les gonfler, il faut tirer sur le tuyau. Để làm phồng cái áo, những cái áo thì cần phải kéo một cái ống ở trên cái áo đó. Le cousin du cercle peut servir de bouée de sauvetage. Những cái đệm của ghế cũng có thể là phục vụ như là một cái phao cứu sinh. Cái bouée là cái phao. Bouée de sauvetage là phao cứu sinh hoặc phao cứu hộ. Ils doivent rester à leur place pendant le décollage et l'atterrissage. Thì họ cần phải ngồi tại chỗ trong cái lúc mà cất cánh hoặc là cao hạ cánh. Décollage là danh từ của động từ décoller et atterrissage là danh từ của động từ atterrir. Ils doivent attacher, boucler leur ceinture de sécurité pendant le décollage et l'atterrissage. Attacher là thắt hoặc là buộc, boucler là cũng là thắt là buộc hoặc là nối. Leur ceinture de sécurité là cái dây thắt lưng an toàn. Cần phải giữ cái thắt lưng an toàn trong lúc mà cất cánh hoặc hạ cánh. Les agents leur conseillent de garder leur ceinture attachée pendant toute la durée du vol. Những nhân viên, những cái phi hành nhân viên thì sẽ khuyên họ là giữ cái dây an toàn trong suốt quá trình bay. Garder là giữ. Des turbulences imprévues pourraient se produire. Turbulent là những cái vùng nhiễu động. Imprévu là bất ngờ, những cái sự kiện bất ngờ xảy ra. Những cái vùng nhiễu động có thể là xảy ra và gặp phải trong quá trình bay. Se produit là xảy ra. Nous traversons maintenant une zone de turbulence. Chúng ta vừa mới bay qua. Chúng ta bây giờ có thể trải qua. Bây giờ chúng ta sẽ vượt qua, trải qua cái vùng nhiễu động, nhiễu loạn. Nous vous prions de rester assis jusqu'à l'extension des consignes lumineuses. Động từ prier là yêu cầu là mời. Chúng tôi thì yêu cầu các bạn là ngồi tại chỗ. Rester assis, assis là tính từ ngồi cho tới khi extension là tắt những cái tín hiệu đèn. La consigne lumineuse, le signal lumineux des fonds de fumée est allumé. Khi mà cái tín hiệu đèn cấm hút thuốc được bật. Allumé động từ là bật. Xin mời các bạn điền vào chỗ trống s'il vous plaît.
Câu trả lời như sau. Pendant le décollage et aussi pendant l'atterrissage, les passagers à bord de l'avion doivent rester assis et ne peuvent pas circuler dans la cabine. Non seulement doivent-ils rester assis, mais ils doivent aussi attacher leur ceinture de sécurité. On leur conseille aussi de garder leur ceinture attachée pendant toute la durée du vol. On ne sait jamais quand des turbulences imprévues pourraient se produire. Trong cái quá trình cất cánh và cũng như trong quá trình hạ cánh thì những hành khách trên máy bay cần phải ngồi tại chỗ. Họ không thể là di chuyển ở trong khoang, không chỉ những họ ngồi mà còn phải thắt dây an toàn, và người ta khuyên là giữ dây an toàn, thắt dây an toàn trong cả quá trình trình bay, và họ không thể biết được rằng khi nào mà gặp cái vùng nhiễu động có thể là xảy ra. Merci de votre attention.